Dầu mỏ thì lúc nào nó cũng nóng và quá là nóng luôn. Thế thì một ngày thế giới dùng hết bao nhiêu thùng dầu và Việt Nam thì sao? Bạn hãy tưởng tượng thế giới của chúng ta giống như một cỗ máy khổng lồ và dầu mỏ chính là dòng máu đen chảy trong những huyết quản bằng thép. Tính đến năm 2026, mỗi khi mặt trời mọc rồi lặn, nhân loại đã kịp uống hết khoảng 105 triệu thùng dầu thô. Để chúng ta cùng giải mã con số 105 triệu này cho thấy nó điên rồ đến mức nào. Một thùng dầu quy chuẩn ở mức 159 lít, vậy là mỗi ngày chúng ta tiêu thụ tới 16,7 tỷ lít chất lỏng đặc sánh đó. Đây là dầu thô tính cho nó đồng nhất, chứ không quy giá xăng hay là dầu diesel hoặc là những chất đốt khác. Hãy tưởng tượng nếu bạn xếp 105 triệu cái thùng phi này thành một hàng dài, với đường kính mỗi thùng khoảng 0,6 mét, thì cái hàng đó sẽ dài đến 63.000 km. Bạn biết là chu vi trái đất bao nhiêu không? Chỉ khoảng 40.000 km mà thôi. Nghĩa là lượng dầu thế giới dùng trong chỉ một ngày có thể quấn quanh trái đất đến khoảng 1,5 vòng. Và để bạn hình dung rõ hơn, hãy tưởng tượng một con kênh dài dằng dặc, rộng 10 m và sâu 2 m. Lượng dầu thế giới dùng trong một ngày có thể lấp đầy con kênh đó và kéo dài từ Hà Nội sang đến tận Paris. Hoặc nếu bạn muốn so sánh với thứ gì đó gần gũi hơn, hãy nghĩ về những chiếc bể bơi tiêu chuẩn Olympic. Cứ mỗi 13 giây trôi qua, thế giới lại đổ đầy một hồ bơi như thế bằng dầu thô và dùng sạch sành xanh không còn một giọt. Chúng ta không chỉ dùng nó để chạy xe, chúng ta đang thở bằng dầu, ăn bằng dầu và mặc cũng bằng dầu. Con số 105 triệu thùng dầu này không chỉ là một kỷ lục, nó là minh chứng cho một sự thật rằng bất chấp những lời kêu gọi về năng lượng xanh, về dùng điện, dùng gió, dùng mặt trời, cỗ máy toàn cầu vẫn đang gầm rú và đòi hỏi thức ăn nhiều hơn bao giờ hết, đòi hỏi dầu nhiều hơn bao giờ hết. Nhu cầu này không chia đều cho tất cả. Khi bạn đang nhâm nhi cà phê ở Việt Nam thì ở bên kia bán cầu, nước Mỹ vẫn đang là tay chơi hạng nặng khi ngốn hết khoảng 20 triệu thùng dầu mỗi ngày. Ngay sát vách của chúng ta, Trung Quốc cũng không kém cạnh với 16 triệu thùng dầu để nuôi sống hàng vạn nhà máy công xưởng. Cơn khát này kinh khủng đến mức nếu tất cả các giếng dầu trên thế giới bỗng nhiên ngừng chảy chỉ trong vòng 24 giờ, toàn bộ nền kinh tế toàn cầu sẽ đông cứng lại như một khối băng. Máy bay nằm im ở trên đường băng, tàu biển trôi dạt vô định và những kệ hàng siêu thị sẽ trống rỗng chỉ sau vài nốt nhạc. Nhưng để hiểu tại sao chúng ta lại chạm tới con số 105 triệu thùng dầu vào năm 2026, hãy quay ngược quá khứ để thấy biểu đồ tiêu thụ nó đang dốc đứng như thế nào. Hãy bắt đầu từ cột mốc 10 năm trước, tức là năm 2016. Lúc đó cả thế giới đang xôn xao về Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu. Người ta mơ về một thế giới không còn khói bụi. Thế nhưng con số thực tế lại nói lên điều ngược lại. 2016, thế giới tiêu thụ khoảng 97 triệu thùng dầu mỗi ngày. Vậy là chỉ trong một thập kỷ, chúng ta đã tăng lên gần chục triệu thùng dầu mỗi ngày. Một lượng dầu bằng tổng sản lượng của vài quốc gia xuất khẩu dầu mỏ lớn cộng lại. Lùi xa hơn một chút, 20 năm về trước, năm 2006. Đây là thời điểm mà khái niệm xe điện vẫn còn là một thứ gì đó xa xỉ trong những bộ phim khoa học viễn tưởng. Thế giới lúc đó tiêu thụ khoảng 85 triệu thùng dầu mỗi ngày. Bạn đã thấy sự khác biệt chưa? Trong 20 năm, chúng ta đã đẻ thêm nhu cầu cho 20 triệu thùng dầu mỗi ngày. Đó là giai đoạn bùng nổ của Trung Quốc khi hàng triệu người dân nước này chuyển từ xe đạp sang xe máy và ô tô. Khi những đại lộ thanh thang mọc lên thay thế những con đường làng, cơn khát của châu Á lúc đó đã làm thay đổi hoàn toàn cục diện năng lượng toàn cầu. Quay lại 30 năm trước, năm 1996, lúc này thì mình và các bạn chắc còn đang bận rộn với những trò chơi trẻ con hoặc vừa mới biết đến Internet quay số tít tít. Xin lỗi những khán giả lớn tuổi ở trên kênh. Thế giới lúc này chỉ cần khoảng 72 triệu thùng dầu mỗi ngày để vận hành. So với con số 105 triệu của bây giờ, chúng ta đã tăng trưởng khoảng 50% lượng tiêu thụ chỉ trong vòng 3 thập kỷ. Điều này cho thấy tốc độ toàn cầu hóa và sự gia tăng dân số đã đẩy nhu cầu tiêu thụ năng lượng lên một tầm cao mới mà các thế hệ trước không thể tưởng tượng nổi. Và cuối cùng, hãy nhìn vào mốc 50 năm trước, năm 1976. Đây là thời đại của những chiếc quần ống loe và những chiếc xe hơi cơ bắp của nước Mỹ uống xăng như uống nước lã. Thế nhưng thật bất ngờ là cả thế giới lúc đó chỉ dùng khoảng 60 triệu thùng dầu mỗi ngày. Tại sao lại thế? Đơn giản vì lúc đó dân số thế giới chỉ bằng khoảng một nửa bây giờ và phần lớn các quốc gia đang phát triển vẫn còn đang trong tình trạng chưa có điện hoặc giao thông thô sơ. Cứ nhìn vào Việt Nam lúc bấy giờ thì biết. Nhìn lại một chuỗi dài 50 năm, chúng ta thấy một sự thật trần trụi. Dù công nghệ động cơ có tiết kiệm xăng dầu đến đâu, dù chúng ta có lắp bao nhiêu tấm pin năng lượng mặt trời đi chăng nữa, thì cái tổng lượng dầu tiêu thụ vẫn cứ lầm lũi đi lên như một con bò tót không gì cản nổi. Mỗi nấc thang 10 năm lại đánh dấu một bước tiến hoặc là lùi tùy theo cách bạn nhìn trong việc khai thác tài nguyên thiên nhiên. Nói chuyện thế giới mãi rồi, giờ hãy quay trở lại với Việt Nam. Bạn có bao giờ tự hỏi trong cái biển 105 triệu thùng dầu mỗi ngày kia, Việt Nam của mình chiếm bao nhiêu hay không? Con số có thể khiến bạn phải bất ngờ. Năm 2006,
Việt Nam chúng ta tiêu thụ khoảng 550.000 cho đến 600.000 thùng dầu mỗi ngày. Nếu đặt cạnh 105 triệu thùng dầu của thế giới, con số của chúng ta chỉ chiếm khoảng 0,5%. 0,5% nghe có vẻ không nhiều lắm, nhưng đừng xem thường. 0,5% vẫn là một con số khổng lồ, vẫn là một lượng cực kỳ lớn, bởi vì đây là 0,5% của 105 triệu thùng dầu. Để bạn dễ hình dung, 550.000 thùng dầu này mà Việt Nam tiêu thụ mỗi ngày đủ để đổ đầy bình xăng cho hàng chục triệu chiếc xe đang len lỏi khắp hang cùng ngõ hẻm ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày. Nó cũng chỉ là nguồn năng lượng để các nhà máy nhiệt điện chạy hết công suất, để những con tàu vận tải đưa hàng hóa made in Việt Nam đi khắp Nam châu. Việt Nam là một trong những quốc gia có tốc độ tăng trưởng nhu cầu năng lượng nhanh nhất khu vực. Cách đây 30 năm, chúng ta tiêu thụ rất ít, nhưng giờ đây khi kinh tế bùng nổ, ô tô cá nhân tràn ngập đường phố, thì cái con số 0,5% đó đang nhích dần lên mỗi năm. Điều thú vị là chúng ta có dầu mỏ ở ngoài khơi, có những giàn khoan khổng lồ ở Bạch Hổ hay Đại Hùng, nhưng chúng ta không thể tự cung tự cấp hoàn toàn. Dầu thô của chúng ta hút lên đa phần là loại dầu ngọt, nhẹ, rất quý, nên thường đem xuất khẩu để lấy tiền về, rồi lại đi nhập các loại dầu khác và xăng thành phẩm về để dùng. Hai nhà máy lọc dầu Nghi Sơn và Dung Quất hiện đáp ứng được khoảng 70 đến 80% nhu cầu trong nước. Phần còn lại, chúng ta phải phụ thuộc vào dòng chảy thương mại toàn cầu. Vậy nên mỗi khi giá thế giới nhảy múa, ví dụ như một cuộc xung đột ở Trung Đông xuất hiện hay một lệnh trừng phạt nào đó xuất hiện, thì ngay lập tức ví tiền của người dân cũng rung lắc theo. Chúng ta tuy nhỏ nhưng đã hòa mình vào hệ thống sinh thái dầu mỏ của cả thế giới và không thể tách rời được nữa. Đến đây, nhiều người sẽ gãi đầu. Chúng ta thấy là báo đài nói suốt về xe điện, nào là xe điện chạy đầy đường, nào là pin năng lượng mặt trời phủ kín mái nhà. Tại sao thế giới lại tiêu thụ dầu nhiều nhất lịch sử vào năm 2026 này, hoặc những năm sau còn nhiều hơn thì sao? Đây chính là cái nghịch lý thú vị mà chúng ta cần phải mổ xẻ. Thứ nhất, bạn cần phải biết rằng dầu mỏ không chỉ nằm trong bình xăng ô tô hay xe máy. Cái điện thoại bạn đang cầm, cái áo bạn đang mặc, những chiếc túi ni lông hay kể cả những loại thuốc bạn đang uống, phần lớn đều có gốc từ dầu mỏ. Ngành công nghiệp hóa dầu đang bùng nổ khủng khiếp. Khi con người giàu lên, họ mua sắm nhiều hơn, dùng nhiều đồ nhựa hơn, dùng nhiều mỹ phẩm hơn. Xe điện có thể giúp chúng ta bớt đốt xăng, nhưng nó lại cần rất nhiều nhựa và chế phẩm hóa học để chế tạo. Vậy nên cái lượng dầu tiết kiệm được từ đường bộ lại bị ngành hóa dầu nuốt chửng không thương tiếc. Thứ hai là câu chuyện của hàng không và vận tải biển. Cho đến năm 2026 này, chúng ta vẫn chưa thể tạo ra một chiếc máy bay chở khách xuyên đại dương chạy bằng pin hay là một con tàu container siêu trọng tải chạy bằng điện một cách hiệu quả kinh tế. Thế giới ngày càng phẳng, nhu cầu du lịch, đi lại, vận chuyển hàng hóa quốc tế tăng phi mã sau đại dịch. Những động cơ phản lực và động cơ diesel khổng lồ đó vẫn đang ngốn dầu hỏa và dầu ma rút với tốc độ chóng mặt. Và cuối cùng, một lý do cực kỳ quan trọng là sự trỗi dậy của các quốc gia đang phát triển. Trong khi Mỹ và châu Âu đang nỗ lực cắt giảm dầu mỏ, thì ở Ấn Độ, ở các nước châu Phi, ở Đông Nam Á, ở chính Việt Nam chúng ta, hàng tỷ người đang bắt đầu bước vào tầng lớp trung lưu. Họ bắt đầu mua chiếc ô tô đầu tiên, lắp chiếc máy lạnh đầu tiên, lắp chiếc điều hòa đầu tiên. Đối với họ, dầu mỏ vẫn là nguồn năng lượng rẻ nhất và sẵn có nhất để phát triển kinh tế. Chính sự bù trừ này đã đẩy tổng lượng tiêu thụ toàn cầu lên mức kỷ lục 105 triệu thùng dầu mỗi ngày, bất chấp những nỗ lực xanh hóa ở các nước phát triển. Khi chúng ta nhìn lại con số tiêu thụ từ 50 năm trước cho đến nay, chúng ta thấy một hành trình vươn lên không ngừng nghỉ của nhân loại. Nhưng hành trình đó không thể kéo dài mãi mãi. Những nguồn dầu dễ khai thác đang cạn dần, và cái giá phải trả cho mỗi thùng dầu không chỉ là những đồng đô la mà còn là sự biến đổi của khí hậu. Việt Nam chúng ta dù chỉ đóng góp một phần nhỏ, 0,5%, nhưng cũng đang đứng trước những lựa chọn quan trọng. Việc chuyển đổi sang năng lượng tái tạo và xe điện không chỉ là xu hướng, mà là yêu cầu sống còn để đảm bảo an ninh năng lượng trong tương lai. Hy vọng rằng 10 năm nữa, khi mình và các bạn ngồi đây uống trà và hỏi nhau, thế giới tiêu thụ bao nhiêu xăng dầu, con số đó sẽ không còn là 105, 110, 120 hay 130 triệu thùng dầu mỗi ngày nữa, mà sẽ là một con số nhỏ hơn, đánh dấu một kỷ nguyên mới của nhân loại. Nếu thấy thú vị thì bạn hãy nhấn nút like, đăng ký kênh, bật chuông thông báo. Còn bây giờ, xin được nói lời chào, tạm biệt.